Nguồn gốc của tên gọi Bà Rịa Vũng Tàu. Về tên gọi Bà Rịa, theo quyển Monographie di Baria của một tác giả người Pháp viết năm 1902 cho biết, địa danh Bà Rịa xuất phát từ tên của một người phụ nữ là Nguyễn Thị Rịa. Đây là người đã có công khai phá đất hoang, lập làng Phước Liêu vào năm 1789. Theo sử sách, Bà Rịa là người có công lớn trong quá trình khai phá vùng đất Long Điền xuyên mộc từ thời chúa Nguyễn Phúc Tần. Hiện nay, mộ và miếu thờ Bà Rịa tọa lạc tại xã Tam Phước, huyện Long Điền. Địa danh này đã trở thành điểm tham quan của những du khách muốn tìm hiểu về đất và người Bà Rịa Vũng Tàu. Từ quốc lộ 55 qua khỏi trung tâm hành chính chính trị huyện Long Điền khoảng 2 km, rẽ phải vào tỉnh lộ 44B, đi thêm khoảng 2 km nữa là đến nơi có mộ Bà Rịa. Khu mộ nằm sát bên đường đối diện với Ủy ban Nhân dân xã Tam Phước, huyện Long Điền. Cổng của khu mộ được sơn màu vàng với mái ngói đỏ tươi. Trên cổng có tấm bảng màu nâu với hàng chữ vàng nhạt, mộ Bà Rịa. Theo sách Gia Định Thành Thông Chí của Hiệp Tổng trấn Gia Định Thành, Trịnh Hoài Đức, ghi chép về Bà Rịa như sau. Bà Rịa người Phú Yên, sinh năm 1665, mất năm 1759. Năm 15 tuổi, tức năm 1680, thời Hiền Vương Nguyễn Phúc Tần, bà có mặt trong đoàn lưu dân từ Dinh Trấn Biên ở Phú Yên vào Nam lập nghiệp. Nơi đến là vùng đất rộng lớn có địa hình lồi lõm phức tạp, nổi tiếng là vùng nước độc, chướng khí, có nơi đầm lầy lau sậy mịt mù, có rất nhiều thú dữ. Khi đặt chân đến vùng rừng thiên nước độc này, Bà Rịa cùng dân chúng lao vào công việc khai hoang mở đất, lập làng ở vùng Đồng Xoài, nay thuộc xã Hòa Long, thành phố Bà Rịa, rồi dần mở rộng ra vùng Gò Xoài, Phước Liễu, nay thuộc xã Tam An, huyện Long Điền. Tiếp tục khai khẩn đến đất Láng Dài, nay thuộc huyện Đất Đỏ, và hướng về vùng biển xuyên mộc. Đặc biệt, Bà Rịa huy động dân chúng sửa chữa cầu cống, đường xá bị hư hỏng nặng do bão lũ, giúp đoàn quân của Lễ Thành Hầu Nguyễn Hữu Cảnh hoàn thành nhiệm vụ mở đất phương Nam. Bà Rịa không rõ họ gì, nhưng có công lớn trong việc khai hoang lập ấp, là người đức độ có uy tín khắp cả vùng. Với những công trạng đó, bà được chúa Nguyễn Phúc Chu phong tước hàm nghè và sắc phong cho mang họ nhà chúa. Từ đó, bà có tên là Nguyễn Thị Rịa. Bà Nguyễn Thị Rịa sống qua 5 đời chúa Nguyễn và mất năm 1759, thời võ vương Nguyễn Phúc Khoát, tại Hắc Lăng, Phước Liễu, hưởng thọ 94 tuổi. Bà Rịa không có chồng, con cái, nên 300 mẫu ruộng của bà khai khẩn được sung vào công điền, chia cho người nghèo. Nhằm ghi khắc công lao của bà, nhân dân địa phương đã lập khu mộ thờ cúng và tôn vinh trong câu đối Bà Rịa anh linh di vạn cổ, nương nương hiển hách chứng thiên kim. Phần bia mộ của bà khắc dòng chữ Nguyễn Thị Rịa Tiên Nương. Năm 1902, trường Viễn Đông Bác Cổ Đông Dương xây lại mộ Bà Rịa. Vào năm 1936 và năm 1972, chính quyền sở tại 2 lần cho trùng tu lại khu mộ của Bà Rịa. Tên Bà Rịa đã được ghép đặt cho tên của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khi thành lập tỉnh vào năm 1991. Từ năm 2012, tên Bà Rịa được đặt cho thành phố trung tâm hành chính, chính trị của tỉnh là thành phố Bà Rịa. Hiện nay, khu mộ và điện thờ bà Nguyễn Thị Rịa tọa lạc ở xã Tam Phước, huyện Long Điền. Giỗ bà Nguyễn Thị Rịa được người dân quanh vùng tổ chức vào ngày 16 tháng 6 âm lịch hàng năm. Lễ cúng lúc 12 giờ. Đây là phong tục đẹp mà nhân dân địa phương tiến hành thường niên, tưởng nhớ công ơn người phụ nữ có công khai hoang mở đất, lập làng năm xưa. Tuy nhiên, theo tài liệu Gia Định Thành Thông Chí của Trịnh Hoài Đức, địa danh Bà Rịa là do đọc nhại từ tên của một tiểu vương quốc là Bà Lị hay Bà Lợi. Tiểu vương quốc này tồn tại khoảng thế kỷ thứ 7, sau đó đã bị quân Chân Lạp thôn tính. Sử gia Trịnh Hoài Đức trong cuốn Gia Định Thành Thông Chí viết, Bà Rịa là ở đầu biên giới trấn Biên Hòa, là đất có danh tiếng. Tân Đường Thư nói, Bà Lị ở ngay phía đông nam Chiêm Thành, từ Giao Châu đi ghe theo biển, trải qua các nước Xích Thố, Đan Đan rồi đến Đại Địa Châu Đà Mã, cũng gọi là Mã Lễ, quốc tục xỏ tay, đeo hoa, lấy một bức vải quấn ngang lưng. Chữ Lợi âm là lục địa, thiết âm là lịa, vậy nghi chữ Bà Rịa tức nước Bà Lợi thuở xưa. Trịnh Hoài Đức
trong Gia Định Thành Thông Chí tập thượng quyển 1 và 2, Nhà văn hóa Phụ Quốc Vụ Khanh, đặc trách văn hóa xuất bản, Sài Gòn năm 1972 tại trang 35 và trang 36. Đại Nam Nhất Thống Chí, Quốc sử quán Triều Nguyễn biên soạn trong 17 năm, từ năm 1865 đến năm 1882. Các tác giả có quan điểm gần với Trịnh Hoài Đức. Bà Rịa là tên núi, còn gọi là núi Bà Địa. Núi Bà Địa ở đông nam huyện Phước An 8 dặm, núi đá lởm chởm ngó xuống chợ Long Thạnh, có đường lớn ngang qua. Một thị điếm, chợ quán, Đại Nam Nhất Thống Chí ghi rõ, chợ Hắc Lăng ở thôn Hắc Lăng, huyện Phước An, gần đó có núi Bà Rịa, có tên là chợ Bà Rịa. Đại Nam Quốc âm tự vị của Huỳnh Tịnh của Sài Gòn năm 1895 cũng giải thích tương tự. Bà Rịa là tên xứ ở tại Hắc Lăng, bây giờ là tiếng kêu chung của cả hạt Phước Tuy, tại chương 2 trang 256. Các tác giả Bộ Địa chí Văn hóa Thành phố Hồ Chí Minh đồng kiến giải với Trịnh Hoài Đức. Những tư liệu đã dẫn cho thấy tên vùng đất Bà Rịa xuất hiện sớm nhất trong sử sách với tư cách là tên gọi một ngọn núi, một cái chợ, một xứ đất. Lần đầu tiên được mang tên gọi một tỉnh là năm 1865 do thực dân Pháp đặt tên. Về tên gọi Vũng Tàu. Về ý nghĩa tên gọi Vũng Tàu, có ý kiến cho rằng vùng đất này có 3 mặt giáp biển, rất thuận lợi cho tàu bè đậu tránh gió trước khi vào Gia Định, nên được gọi là Vũng Tàu. Khi người Bồ Đào Nha đến đây, họ lại đặt tên cho nơi đây là Oporto Sinchagat Vedarenrat, có nghĩa là 5 vết thương của Chúa Cứu Thế. Sở dĩ gọi như vậy bởi vì Vũng Tàu nhìn từ ngoài khơi vào, người đi biển thấy có 5 ngọn núi, biểu tượng của niềm vui, của sự cứu giúp đối với họ. Đó là 5 ngọn núi có tên là Kỳ Vân, núi Dinh, núi Nứa, núi Lớn, núi Nhỏ. Còn trong cuốn hải trình nổi tiếng Biển Phương Đông của một nhà hàng hải Pháp thì Vũng Tàu lại có tên là Cap Saint-Jacques, thời Việt Nam thuộc Pháp. Vũng Tàu còn được gọi là Ô Cấp hoặc là Cấp, phiên âm của chữ Pháp Ao Cap trong câu Ao le Ao Cap, đi ra đất mũi. 16 cái nhất tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có thể bạn chưa biết. 1. Vũng Tàu là thành phố du lịch đầu tiên của Việt Nam từ thời Pháp thuộc. 2. Tỉnh có tên dài nhất trong số 63 tỉnh thành Việt Nam. 3. Tỉnh có nhiều bến cảng ở miền Nam và đứng thứ 2 Việt Nam, chỉ sau Hải Phòng với 10 bến cảng. Năm 1896, người Pháp xây dựng bến cảng đầu tiên tại thành phố Vũng Tàu. 4. Cảng biển tại Bà Rịa Vũng Tàu là cảng biển lớn nhất ở miền Nam cho đến nay. Bà Rịa Vũng Tàu đến nay đã sở hữu hệ thống cảng Cái Mép, Thị Vải, hệ thống cảng tại sông Dinh, cảng Bến Đầm ở Côn Đảo và nhiều bến cảng lớn nhỏ khác nhau. 5. Bà Rịa Vũng Tàu là tỉnh có trữ lượng dầu mỏ lớn nhất Việt Nam. Dầu mỏ và khí đốt phân bổ chủ yếu ở bãi Cửu Long và bãi Nam Côn Sơn. 6. Nơi có tượng Chúa Giêsu lớn nhất ở châu Á. 7. Nhà tù Côn Đảo là nhà tù lớn nhất và lâu đời nhất tại Việt Nam với 8 trại giam chính. 8. Ngọn hải đăng Vũng Tàu là một trong những ngọn hải đăng lâu đời nhất Việt Nam và Đông Nam Á, cùng với hải đăng Kê Gà ở Bình Thuận. 9. Trận địa pháo cổ lớn nhất Việt Nam được xây dựng từ năm 1895 đến năm 1897, bố trí thành 3 cụm pháo đài tại phía nam núi nhỏ, gồm 11 khẩu, cầu đá Vịnh Hàng Dừa gồm 4 khẩu và phía trên bãi dâu núi Lớn gồm 8 khẩu. 10. Sân đua chó đầu tiên ở Việt Nam. Từ ngày 7 tháng 5 năm 2000, sân vận động Lam Sơn Vũng Tàu sức chứa 5.000 người chính thức ra đời. Đây là trường đua chó duy nhất tại Việt Nam và là trường đua chó thứ 2 ở châu Á, với đường đua dài 460m. 11. Tỉnh có nhiều đền thờ cá voi nhất khu vực Đông Nam Bộ. Trong khoảng 50 km ven biển từ Đông sang Tây, có 10 đền thờ cá voi. 12. Đài liệt sĩ đã từng là bùng binh lớn nhất Đông Nam Á, có chu vi vòng tròn khoảng gần 1 km. 13. Sở hữu tuyến đường Hạ Long, Quang Trung, Trần Phú, Thùy Vân trước năm 1975 tên là Võ Tánh, chạy dọc bãi trước và được công nhận là con đường dài và đẹp nhất Việt Nam. 14. Nơi đầu tiên có con đường mang tên Võ Nguyên Giáp vào năm 2013, đoạn quốc lộ 51 từ vòng xoay đường 3 tháng 2 đến cầu Cỏ Mây. 15. Khu di tích Nhà Lớn Long Sơn là khu di tích bằng gỗ đồ sộ nhất Việt Nam. 16. Chùa Đại Tòng Lâm ở thị xã Phú Mỹ với khuôn viên 100 hecta đạt 6 kỷ lục của Việt Nam.